Hôm nay Vivi ăn gì? Yến sẽ ăn đó. Mời cả nhà mukbang bể bún mắm nêm. Mời cả nhà. Sao tôi canh giờ đây tôi lên tiếp. Rồi chưa ra nữa. Chưa. Lâu lâu. Ăn chụp nó ngon. Mà công nhận bếp trưởng Ngọc Hồ xuất sắc luôn á. Tôi chê đi. Bếp trưởng nhà idol mà idol còn chưa chê kìa. Tôi chê đi. Tiếp đi Nhiên. Ngon rồi đấy. Cho ly nước. Cho ly nước. Nó ngon gì mà nó ngon.